Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 52, sau khi cái tên Trần Sư Huynh tới, hắn ta đã cùng Diệp Phàm giao chiến một trận hết sức quyết liệt. Tiếp theo đây, dùng ra phong tỏa thời không, Trần Phong liền dùng thần lực của mình giam giữ Diệp Phàm ở bên trong. Đối diện với nó, thân thể Diệp Phàm cũng nhanh chóng dừng lại. Sau đó, anh ấy liền kết ấn, cuối cùng thành công thi triển bí pháp chữ giai. Nhất thời, quanh cơ thể Diệp Phàm liền được bao phủ bởi một quả cầu khổng lồ, toàn bộ tinh khí xung quanh không ngừng đi vào trong cơ thể anh ấy. Lúc này, Diệp Phàm cảm giác được chiến lực của mình đã tăng lên gấp 10, cảnh giới rốt cuộc cũng chạm tới bỉ ngạn. Thế nhưng, phía đối diện kia, cái tên Trần Phong đã công kích tới. Thế vậy, Diệp Phàm một quyền đấm ra, tất cả những ngôi sao trên bầu trời đều tan nát. Sau đó, cước bộ lăng không đi về phía Trần Phong, mỗi bước đi của Diệp Phàm màu vàng dưới chân đều tỏa ra phù văn vô cùng huyền ảo. Thế vậy, Trần Phong ngay lập tức thi triển toàn lực đánh về phía Diệp Phàm. Đáng tiếc, tốc độ của Diệp Phàm lúc này lại quá nhanh. Đánh tan công kích lao tới, Diệp Phàm lăng không tiến lên một quyền đánh bay Trần Phong, khiến xương cốt hắn gãy đoạn và mất đi sức chiến đấu. Cũng đúng vào lúc đó, Diệp Phàm cũng cảm giác được chiến lực cường đại như thủy triều rút đi, hoàn toàn biến mất như chưa từng xảy ra. Giờ khắc này, trong lòng Diệp Phàm không thể nào bình tĩnh được, bởi bí thuật này còn quý giá hơn so với hư không cổ kinh. Ở phía dưới, tất cả mọi người đều tỏ ra kinh ngạc, thanh âm thốt lên nói: "Điều này sao có thể? Trần Phong sư huynh bị đánh bại, sao lại như vậy?" Nghe vậy, Lý Tiểu Mạn khẽ nhíu mày, nàng là người chấn kinh nhất, trong lòng bốn bề sóng dậy, nàng có cảm giác chuyện này như đang ở trong mộng. Bây giờ, chỉ cần phẩy tay, ta có thể lấy mạng ngươi. Mặc dù ngươi đã từng nói sẽ đánh gãy chân tay của ta, thế nhưng ta không chấp, tha cho ngươi một mạng. Dứt lời, Diệp Phàm quay đầu lại, sau đó trở về đứng cạnh Cơ Tử Nguyệt. Bất chợt, đúng vào lúc đó, Cơ Tử Nguyệt nắm tay Diệp Phàm kéo đi, thanh âm vang lên nói: "Đi mau, có tu sĩ cảnh giới siêu việt bỉ ngạn xuất hiện." Dứt lời, hai người nhanh chóng lao về phía trước. Ngay sau đó, từ trên không trung, vị lão nhân họ Lý bất chợt từ đâu xuất hiện, nhanh chóng đón hai người tới bên cạnh. Phía xa, một đạo thân ảnh chỉ trong phút chốc đã bay tới, thanh âm vang lên nói: "Lý sư huynh, chúng ta không có ác ý." "Ta biết rồi." Dứt lời, vị lão nhân họ Lý liền mang Diệp Phàm và Cơ Tử Nguyệt trở về Chuyết Phong. Ngay lập tức, ông liền nói cho hai người biết một vài điều quan trọng. Thế nhưng đang giảng giải, bất ngờ vị lão nhân họ Lý hô lớn nói: "Là người phương nào tới Chuyết Phong của ta? Tại sao không ra đây gặp mặt?" Lời nói của ông vừa dứt, Diệp Phàm theo đó cũng có cảm giác kỳ lạ. Thế nhưng cũng không có đạo thân ảnh nào xuất hiện. Thấy vậy, vị lão nhân họ Lý lại nói tiếp: "Hóa ra là cường giả Cơ gia, đại hư không thuật danh bất hư truyền, lại có thể xuyên qua hư không bước đi, quả thật là vang dội cổ kim, không hổ là vô thượng bí thuật." Nghe vậy, người kia xuất hiện lăng không đi tới, thanh âm vang lên nói: "Chuyết Phong nhất mạch, quả nhiên bất phàm, chẳng lẽ lại xuất hiện một vị đại năng thứ hai hay sao?" Dứt lời, người kia trong tay liền xuất hiện một quả cầu tựa như giải ngân hà đánh thẳng xuống dưới. Thế thế, vị lão nhân họ Lý bàn tay khẽ động, một luồng ánh sáng cũng phóng ra, đánh thẳng về phía đối thủ của mình. Khoảnh khắc va chạm, chấn động tỏa ra, làm cho những ngọn núi xung quanh rung chuyển, mọi người ở trên mặt đất kinh hãi. Sau một đòn đó, người kia đáp xuống, thanh âm vang lên nói: "Truyền thừa Chuyết Phong, quả nhiên không phải chuyện đùa, hay. Không biết tiền bối giá lâm Chuyết Phong để làm gì? Ta tu luyện mãi cũng buồn, tranh thủ đi ra ngoài, thuận tiện tìm kiếm một người mà thôi." "Tổ gia, người sao lại tới đây?" "Đương nhiên là để tìm ngươi rồi." Nghe vậy, Cơ Tử Nguyệt lè lưỡi làm ra bộ dáng đáng yêu. Thế nhưng, nàng lại bất chợt thấy Diệp Phàm đang lẩn đi. Bởi vậy, nàng liền chặn đầu anh ấy lại và bắt đầu tra hỏi về bộ pháp xúc địa thành thốn kia. Đáp lại, Diệp Phàm liền chối bay. Cuối cùng, nàng bắt Diệp Phàm đi cùng mình trở về Cơ gia. Đáng tiếc, nam nhân kia dù cho thế nào cũng không nghe. Cũng may, đúng vào lúc đó, vị lão nhân của Cơ gia đã tới giải vây. Ông nói Cơ Tử Nguyệt cứ ở đây, không được làm loạn. Ông có việc quan trọng phải đi. Dứt lời, lão cũng liền biến mất. Không lâu sau, ở tại một ngọn núi nhỏ, Diệp Phàm bất ngờ thấy một lão nhân nằm co quắp trên một tảng đá. Ngay lập tức, anh ấy liền đi tới, nhìn vị lão nhân kia đang ngủ, Diệp Phàm âm thầm phán đoán vài chuyện về người này. Bất chợt, khi Diệp Phàm đang suy nghĩ, vị lão nhân kia tỉnh lại, cầm tay Diệp Phàm, ông liền kiểm tra anh ấy và nói vài lời khó hiểu. Sau đó, ông lại dẫn Diệp Phàm đi tới một nơi, ở nơi đó vô cùng hoang vắng. Bất chợt, bàn tay ông vung ra, những đạo văn kỳ lạ xuất hiện rồi in sâu vào trong mi tâm. Hơn nữa, khi bàn tay ông đánh ra, những điều dị thường cũng liền xuất hiện trước mắt Diệp Phàm, làm anh ấy kinh hãi. Đến đây thì hết tập 53 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.